Chào mừng các bạn đến với video số 5 trong chuỗi video học Collocation. Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về chủ đề Education, giáo dục. 1. To cover a lot of ground, Sử dụng rất nhiều tài liệu, meaning to deal with much information and many facts. sử dụng rất nhiều thông tin, sự thật và các tài liệu khác nhau. Example, the history lecture covered a lot of ground today. Bài giảng lịch sử ngày hôm nay sử dụng rất nhiều tài liệu. 2. To tailor teaching styles and strategies, Biến đổi phương pháp dạy học, meaning to make or prepare teaching styles following particular instructions. xây dựng những phương pháp giảng dạy theo những chỉ dẫn, nhu cầu cụ thể. Example, when faced with classes of students with different levels of ability, teachers should tailor their teaching strategies to deal with this challenge. Khi phải dạy những lớp có học sinh với trình độ khác nhau, giáo viên cần biết cách biến đổi phương pháp giảng dạy để có thể đối mặt với khó khăn này. 3. A high flyer, meaning someone who has the desire and ability to be very successful in their studies. Người có khao khát và khả năng trở nên thành công trong việc học hành. Example, the problem with our teacher is that she explains things too quickly for most of the students, and she pays most attention only to the academic high flyers in the class. Vấn đề đối với cô giáo của chúng tôi là cô ấy giảng bài quá nhanh và chỉ quan tâm đến những học sinh ham học trong lớp. 4. Transmission of knowledge, Truyền đạt kiến thức, meaning the process of passing knowledge from one person to another. quá trình truyền đạt kiến thức từ người này sang người khác. Example, I believe that the transmission of knowledge is more effective in face-to-face interaction with teachers rather than online learning. Tôi tin rằng việc truyền đạt kiến thức sẽ diễn ra hiệu quả hơn khi có sự tương tác trực tiếp đối với giáo viên hơn là qua việc giảng dạy trực tuyến. 5. Interactive learning, Hình thức học tương tác, meaning refers to a method of teaching and learning in which teachers ask questions in class, assign and check homework, or hold class or group discussions. phương pháp giảng dạy và học, trong đó người giáo viên đưa ra câu hỏi, giao và kiểm tra bài tập và tổ chức các buổi thảo luận trên lớp. Example, with or without the aid of technology, interactive learning helps students strengthen problem solving and critical thinking skills. Dù có hay không sự hỗ trợ của công nghệ, thì hình thức học tương tác giúp cho học sinh có thể cải thiện khả năng giải quyết vấn đề cũng như là tư duy phản biện. 6. To bombard someone with something, Khủng bố thông tin, dồn dập, meaning to continually send someone something, especially to inform or influence him. liên tục dồn dập gửi một cái gì đó cho ai đó, thường là để thông báo hoặc thuyết phục họ. Example, every day it seems as if we are bombarded with email messages, warning of computer viruses. Ngày nào chúng tôi cũng như thể bị khủng bố bởi những tin nhắn email về việc cảnh báo có virus máy tính. 7. To have a good grasp of something, Thấu hiểu, nắm bắt một thứ gì, meaning to understand a problem deeply and completely. hiểu một thứ gì đó toàn diện và sâu sắc. Example, children who begin to learn a foreign language in primary school are usually able to have a good grasp of the new language quickly. Trẻ em mà mới bắt đầu học ngoại ngữ ở các trường tiểu học thường sẽ nắm bắt được ngôn ngữ mới rất nhanh chóng. 8. To make the grade, Đạt được tiêu chuẩn, kết quả, meaning to successfully reach the necessary standard. đạt được những tiêu chuẩn cần thiết. Example, nobody can succeed in their studies if they rely on luck rather than hard work to make the grade. Không ai có thể thành công trong việc học hành nếu như họ chỉ dựa vào vận may, chứ không chăm chỉ cố gắng để đạt được kết quả. 9. Continuous assessment, Đánh giá liên tục, thường xuyên,
meaning giving students marks for coursework or projects rather than formal exams. Cho học sinh điểm dựa trên điểm bài tập hay dự án nhóm thay vì những kỳ thi chính thức, và quá trình này thường kéo dài trong suốt một kỳ, chứ không phải là chỉ dựa vào kết quả của một bài thi cuối cùng. Example: many students prefer continuous assessment because they consider that exams are unfair and too stressful. Nhiều học sinh thích việc đánh giá thường xuyên hơn vì họ cho rằng các kỳ thi là không công bằng và rất là gây áp lực. 10. To be out of one's depth, Vượt qua khả năng nhận thức, meaning to be unable to understand something because it is too difficult. không thể hiểu được cái gì đó vì nó quá khó. Example: streaming in schools enables pupils to study at the level which is appropriate for them, and therefore students rarely find themselves out of their depth. Việc phân lớp tại trường học cho phép học sinh học ở trình độ phù hợp nhất đối với mình, và ít khi phải gặp phải những kiến thức vượt quá khả năng tư duy của mình. 11. A formal examination, Kỳ thi chính thức, meaning a test conducted under strict, regulated conditions. một kỳ thi được xây dựng với các quy định khắt khe. Example: entrance to university usually involves achieving required grades in a formal examination, such as IELTS. Đầu vào của các trường đại học thường yêu cầu đạt điểm chuẩn trong một kỳ thi chính thức, ví dụ như kỳ thi IELTS. 12. To work your way through university, Vừa làm vừa học, meaning to have a job when you are at college, university, in order to help to pay for your studies. làm việc khi đang là sinh viên để trả một phần học phí. Example: he had to work his way through university because his family was so poor that they could not afford his tuition fees. Anh ấy phải vừa làm vừa học vì gia đình của anh ấy quá nghèo nên không thể chi trả học phí của anh. 13. To take a year out, Nghỉ một năm để trải nghiệm, meaning it is when you have finished your school and you've got a place at the university, but you'd rather spend a year at the school of life, either working, doing some community work, doing something adventurous. khi đã tốt nghiệp cấp 3 và thi đỗ vào đại học, nhưng bạn vẫn muốn dành một năm để học trường đời, có thể là làm việc, làm từ thiện, hay là làm một điều gì đó mạo hiểm. Example: taking a year out before starting your degree course can give you a chance to further develop your skills, as well as giving you the opportunity, perhaps, to travel and work in a different country. Trải nghiệm một năm trước khi bắt đầu học đại học cho bạn cơ hội phát triển kỹ năng của mình, cũng như là cơ hội để du lịch hoặc là làm việc tại một quốc gia khác. 14. To sift information, Loại bỏ thông tin, meaning to remove unwanted or less useful information. loại bỏ những thông tin không mong muốn, không hữu ích. Example: I had to sift hundreds of pages of information to discover the data that I needed to support my theory. Tôi phải loại bỏ hàng trăm trang thông tin để có thể tìm được thông tin cần thiết cho nghiên cứu của mình. 15. To work or study under supervision, Làm việc dưới sự hướng dẫn của ai đó, meaning work or study under the direction of a responsible person. Example: at college, I discovered I did not have to work under supervision all the time, and I was free to do independent research. Ở trường đại học, tôi nhận ra là tôi không phải làm việc dưới sự hướng dẫn của ai cả, và tôi được nghiên cứu độc lập. 16. Top tier institutions, Các trường học danh tiếng, meaning leading or prestigious educational institutions. các tổ chức giáo dục hàng đầu, danh tiếng. Example: the government has pumped huge amounts of money into a select group of top-tier institutions in recent years. Chính phủ đã bơm một lượng tiền khổng lồ cho nhóm các trường đại học danh tiếng được lựa chọn trong những năm gần đây. 17. To deliver a lecture, Giảng bài, meaning to give a lecture. Example:
It is just as easy to deliver a lecture online as it is to give a lecture in front of a class of students in a lecture theater. Giảng bài trực tuyến cũng dễ dàng như là giảng bài trực tiếp trước mặt cả một lớp trong một giảng đường. 18. Streaming in schools. Phân lớp ở trường học. Meaning, the policy of dividing pupils into groups of the same level of ability. Quy định phân học sinh thành các nhóm có cùng trình độ. Example, one disadvantage of streaming in schools is that children in the lower groups have less motivation to study because they think of themselves as failures. Một trong những bất lợi của việc phân lớp ở trường học là học sinh ở những nhóm thấp hơn sẽ có ít động lực học vì họ nghĩ rằng mình là một thất bại. 19. Extracurricular activities. Hoạt động ngoại khóa. Meaning, not part of the usual coursework or studies in college. Không phải là một phần chính thức trong chương trình học ở trường. Example, most UK universities offer a wide range of extracurricular activities such as sport, music, and drama to help students enjoy university life to the full. Đa số các trường đại học ở nước Anh đều có rất nhiều hoạt động ngoại khóa đa dạng như thể thao, âm nhạc và kịch để giúp cho sinh viên tận hưởng cuộc sống đại học. 20. To fall behind with your studies. Học đuối. Meaning, to improve more slowly in studying than other people so that you fail to learn the course material at the necessary speed. Chậm tiến bộ trong việc học hơn những người khác nên bạn không thể theo kịp việc học ở tiến độ cần thiết. Example, irregular attendance at class is one of the reasons why some students fall behind with their studies. Thường xuyên vắng mặt ở lớp là một trong những lý do khiến cho nhiều học sinh đuối hơn các bạn cùng lớp khác. 21. To drop out of college. Bỏ học. Meaning, to leave college or university without finishing your studies. Bỏ ngang việc học ở trường mà không hoàn thành các chương trình học. Example, a number of students drop out of college when faced with the pressure of formal exams. Nhiều học sinh bỏ học khi họ phải đối mặt với những áp lực tới từ những kỳ thi chính thức. 22. To pay off a student loan. Trả nợ sinh viên. Meaning, to repay money borrowed in order to study at college or university. Trả tiền nợ đã vay để trả cho việc học. Example, owing to the difficulties of paying off a student loan, some young people prefer to look for a job after leaving school. Do khó khăn khi trả nợ sinh viên, một số bạn trẻ có xu hướng tìm việc làm ngay khi tốt nghiệp cấp 3. 23. To impose discipline. Áp đặt kỷ luật. Meaning, to make students obey the rules of the school or college. Khiến cho học sinh phải tuân thủ theo quy định tại trường học. Example, if teachers fail to impose discipline in class, then students will not learn anything. Nếu thầy cô không thể áp đặt được kỷ luật cho lớp học, thì học sinh sẽ không học được gì cả. 24. To disrupt lessons. Phá vỡ, cản trở tiết học. Meaning, to make it difficult to conduct the lesson in the normal way. Cản trở việc xây dựng tiết học theo cách thông thường. Example, if strict discipline is not imposed on pupils who disrupt lessons, then the education of all the children in the school will suffer. Nếu như những học sinh cản trở bài giảng không bị kỷ luật nghiêm khắc, thì sẽ ảnh hưởng đến việc học của tất cả học sinh trong trường. 25. Distance learning. Học từ xa. Meaning, delivering education to students who are not physically at school or at university. Giúp cho những học sinh không thể đến trường hay đại học được tiếp cận đối với giáo dục. Example, although she lives in a remote rural area, she is able to study for a degree by distance learning. Dù cho cô ấy sống ở vùng sâu vùng xa, cô ấy vẫn có thể học được một bằng đại học từ việc học ở xa. 26. To give feedback. Đưa ra phản hồi. Meaning, to give guidance on the work of a student through comments or corrections. Hướng dẫn học sinh học bằng cách nhận xét hoặc chữa bài. Example,
It is essential for teachers to give some feedback to students so that students understand their mistakes and can improve. Việc giáo viên đưa ra phản hồi về việc học của học sinh là rất là cần thiết để cho học sinh có thể hiểu được lỗi sai của mình và cải thiện. 27. Face-to-face learning. Học trực tiếp. Meaning, to study in the traditional way in a classroom with fellow students and a teacher. Học theo cách truyền thống trong một lớp học, có bạn bè và giáo viên dạy học. Example, face-to-face learning motivates students and encourages interaction in the classroom. Học trực tiếp tạo động lực cho học sinh và kích thích sự tương tác trong lớp học. 28. To sit an exam. Tham gia một kỳ thi. Meaning, to take an exam. Example, some students claim that they feel more motivated to study when they have to sit an exam at the end of their course. Một số sinh viên khẳng định rằng họ cảm thấy có động lực học hơn khi họ có một bài kiểm tra vào cuối kỳ. 29. Tertiary education or higher education. Học đại học. Meaning, education at college or university level. Việc học ở cấp cao đẳng hoặc đại học. Example, some school leavers prefer to start work rather than enter tertiary education. Một số học sinh cấp 3 muốn đi làm ngay thay vì đi học đại học. 30. A virtual classroom. Lớp học ảo. Meaning, an online classroom in which participants can communicate and interact with other students, view videos, and actively engage with the study materials. Một lớp học trực tuyến mà người tham gia có thể giao tiếp, tương tác với các bạn học và xem video, chủ động tiếp cận đối với các tài liệu học. Example, many people argue that the virtual classroom will replace traditional teaching methods, eliminating the need for teachers. Nhiều người cho rằng các lớp học ảo sẽ thay thế phương pháp dạy học truyền thống và làm giảm nhu cầu về giáo viên. Ok, bài học của chúng ta kết thúc ở đây. Và rất mong sẽ được gặp lại bạn trong video tiếp theo.